Bản tin Covid-19 ngày 28 tháng 8, hơn 12.000 ca ra viện, số mắc mới vẫn cao. Bộ Y tế cho biết trong ngày 28 tháng 8, cả nước ghi nhận 12.103 ca Covid-19, số ca ra viện cũng vượt 12.000 trường hợp. Tính từ 18 giờ ngày 27 tháng 8 đến 18 giờ ngày 28 tháng 8, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh Covid-19 ghi nhận 12.103 ca nhiễm mới, trong đó 6 ca nhập cảnh và 12.097 ca ghi nhận trong nước tại 39 tỉnh thành, với 6.468 ca cộng đồng. Cụ thể, tại thành phố Hồ Chí Minh, 5.481, Bình Dương, 4.049, Đồng Nai, 797, Long An, 451, Tiền Giang, 241, Đồng Tháp, 143, Đà Nẵng, 109, Khánh Hòa, 92, Quảng Bình, 90, Kiên Giang, 77, Nghệ An, 70, Hà Nội, 61, Đắk Lắk, 60, Bình Thuận, 49, Cần Thơ, 37, Bà Rịa Vũng Tàu, 35, Bến Tre, 25, Thừa Thiên Huế, 24, Thanh Hóa, 22, An Giang, 20, Phú Yên, 16, Sóc Trăng, 16, Quảng Ngãi, 15, Bạc Liêu, 13, Quảng Nam, 13, Trà Vinh, 13, Bình Phước, 13, Hậu Giang, 11, Bình Định, 11, Đắk Nông, 8, Vĩnh Long, 6, Ninh Thuận, 6, Hà Tĩnh, 6, Cà Mau, 5, Lâm Đồng, 4, Lạng Sơn, 3, Gia Lai, 2, Bắc Ninh, 2, Bắc Giang, 1. Như vậy, trong 24 giờ qua số ca nhiễm ghi nhận trong nước giảm 804 ca. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 422.469 ca nhiễm, đứng thứ 60 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 166 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 4.297 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 418.320 ca, trong đó có 208.215 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Đến nay có 8 phần 62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước. Quảng Ninh, Bắc Kạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Kon Tum, có 4 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua. Thái Bình, Hải Phòng, Điện Biên, Phú Thọ. Về tình hình điều trị, trong ngày có 12.375 ca được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 210.989 trường hợp. Theo thống kê sơ bộ, số bệnh nhân nặng đang điều trị là 6.408 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 4.065, thở oxy dòng cao HFNC 1.310, thở máy không xâm lấn 88, thở máy xâm lấn 921, ECMO 24 trong ngày. Trên hệ thống thông tin thu dung điều trị bệnh nhân Covid-19 ghi nhận 352 ca tử vong tại thành phố Hồ Chí Minh, 271, Bình Dương, 38, Đồng Nai, 16, Tiền Giang, 15, Long An, 4, Đồng Tháp, 2, Khánh Hòa, 2, Đà Nẵng, 1, Bến Tre, 1, Nghệ An, 1, Thừa Thiên Huế, 1. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 10.405 ca, chiếm tỷ lệ 2,5% so với tổng số ca mắc và cao hơn 0,4% so với tỷ lệ tử vong do Covid-19 trên thế giới, 2,1%. Về tình hình tiêm chủng, Việt Nam đã tiêm được 19.151.122 liều, trong đó tiêm một mũi là 16.822.691 liều, tiêm mũi 2 là 2.328.431 liều.